115. Thấy trên tay lấp lánh 24 con số 247. Sáng lên trong đêm tối anh em lên phố trên đôi Jordan. Mobbing with the mob để lấy những thứ anh em tao cần. Mobbing with the ocean, chắc nó có lên cao dần ở động đất. Dân kinh tế không giao lưu với nhân dân tệ. Mấy thằng hai mặt thì ai không kính nể. Hút vay tiền bằng các văn huynh đệ để làm trụ cột trong gia đình. Anh của đội bọn đi lên thật oai trong thành phố như game nhập vai. Vừa hip hop lại còn đẹp dai. Mình lên thì đây là lúc làm dành thời gian trong studio. Chỉ đi club khi mà anh được book bóng đèn. Mà sáng khi anh lên đồ đứng đằng trước có anh em phía sau. Em say đồ điếu. Mỗi lão mai là tăng tỷ giá. Mọi chơi đây là chơi cổ phiếu thanh toán lấy tiền. Đương nhiên là phải nhân đôi ấy. Play như là một sân chơi ấy. Những cậu nhỏ của em à hả? Thành khu vui chơi và gãy. Đùa thế thôi nhưng anh nói thật đấy. Như tên project nào tận đấy. Flow của anh bị đun qua lửa. 115. Thấy trên tay lấp lánh 24 con số 247. Sáng lên trong đêm tối anh em lên phố trên đôi Jordan. Mobbing with the mob để lấy những thứ anh em tao cần. Mobbing with the ocean, chắc nó có lên cao dần ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên. Boy đập chất thì luôn tập trung, không phải động đất, bay đập rung mà âm nhạc thật nhất, không dám khuôn. I'm the high in the room. Get out my way, get out my way, get out my way. Tình cầu su, xong rồi đem nó thoát ra khỏi đây. Chân là J, I got some money in the back. Trong bánh đét, nguyên một đèn Ocean mốc, RPT gang, represent. Chưa bao giờ quên, anh em kề bên, không phải kề tên. 24K sang trong màn đêm. Cho những phút giây bên nhau. Anh em tao đủ cháy, nguyên the whole damn show. Lên là lên, stacking in the loop xuyên đêm. Ôi lên theo cuộc chơi, baby follow my flow. Thấy trên tay lấp lánh 24 con số 247. Sáng lên trong đêm tối anh em lên phố trên đôi Jordan. Mobbing with the mob để lấy những thứ anh em tao cần. Rental with the ocean, chất nó cứ lên cao dần ở động đất à? Đi lên ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên ở động